So, xin chào tất cả mọi người đã đến với nhóm hôm nay cha mẹ tối hôm nay. Chúng ta rất là hân hạnh mời được lại cô Diana Autin, là giám đốc của tổ chức. You're coming in very bad. Oh, I do. Yes, very bad. Can you hear me better now? Nói chị qua nói chị bị static, chị bắt đầu lại từ đầu đi. Oh, okay. Yeah. You hear me okay now or no? Now it's smooth, yeah. Okay. Alright, xin chào tất cả các mọi người đã đến với vòng tay cha mẹ Việt tối hôm nay. Chúng ta rất là hân hạnh mời được cô Diana Autin trở lại với nhóm của mình để nói về cái nghĩ về tương lai cho các con, đặc biệt là các con khuyết tật. Thì ngay trong thời điểm này chúng ta cần phải cân nhắc làm thế nào để chúng ta chuẩn bị một cái tương lai tốt nhất cho các con ha. Thì trong cái buổi nói chuyện cô sẽ chia sẻ rất là nhiều cái công cụ cũng như là cái cách làm để chúng ta có thể suy nghĩ tốt hơn và chuẩn bị tốt hơn cho các con. Thì cái chương trình tối hôm nay chúng ta cũng sẽ được truyền tải trên Facebook Live, cho nên nếu mà anh chị có đặt câu hỏi thì cố gắng không có sử dụng nhiều cái thông tin cá nhân nhiều quá ha. Tối câu hỏi thì anh chị cũng có thể là đánh ra trong cái ô chat hoặc là có thể dùng cái ứng dụng giơ tay lên để đặt câu hỏi ha. Alright, so thank you so much, Diana, for coming back with us tonight and to share a very important topic that many of our parents might not really have thinking through and thinking of or prepare for. So I'm so appreciative for you to come back and share your expertise as well as share some experience and tool that our parent can prepare well for the future for our kids. So please go ahead. The stage is yours. Thank you so much. Thank you so much for inviting me back. And today we're going to talk about how to think about the future today and not to wait until our children are already adults before thinking about their future. Xin chào các anh chị, cảm ơn rất là nhiều đã mời tôi lại nói chuyện buổi tối hôm nay. Mình sẽ nói về chủ đề hãy nghĩ về tương lai ngay tại bây giờ, thay vì phải đợi các con lớn hoặc là các con đã trưởng thành mới nghĩ về tương lai. When we think about the future, we know that we want our children to have a meaningful future. We want them to have a future that is meaningful to them, and that also allows them to contribute to our family, our community, and our society. Khi mình nói đến tương lai của các con thì mình nghĩ đến một cái tương lai có ý nghĩa cho bản thân của con và có thể giúp cho con có thể đóng góp cho gia đình, cộng đồng và cái xã hội nơi con sống. In order for that to happen, we have to have expectations for our children. Even though others may not, we must have high expectations. And we also have to understand our children's abilities and disabilities. Để cái chuyện đó xảy ra thì mình cần phải có những cái mong đợi, đặc biệt là những cái mong đợi cao cho bản thân của các con. Và những cái mong đợi này sẽ dựa vào cái khả năng cũng như là những cái khiếm khuyết của con. We also need to understand the laws and our rights and the rights of our children, available resources, and people that we can partner with to achieve that great future for our children. Thì mình cần phải hiểu những cái luật giáo dục đặc biệt, quyền lợi của phụ huynh cũng như các con. Mình cần biết những cái nguồn thông tin tài nguyên ở bên ngoài cũng như những đối tác có thể giúp cho các con. And then, of course, we have to have a vision and also a plan to achieve the vision. Because a vision without a plan is just a dream. Ngoài ra sẽ cần phải có viễn ảnh và những cái kế hoạch để thực hiện những cái viễn ảnh này. Bởi vì viễn ảnh mà không có kế hoạch thực hiện thì chỉ là những giấc mơ mà thôi. This is something that's called the Futures Framework. It talks about different stages of helping to get to a wonderful future. Starting with kind of thinking about where are we and what are things that we may face? What is our vision? And then planning to get there.
Đây là một cái mô hình tương lai, nó có rất là nhiều giai đoạn khác nhau, có thể dẫn đến những cái tương lai tốt đẹp. Thì nó bắt đầu từ cái nơi mà mình đang đứng, mình đang xuất phát ở vị trí nào, từ những cái cản trở tiếp theo đó là mình cần phải đối diện, và những cái viễn ảnh cũng như là tương lai, cũng như là những cái dự định. One of the most important tools that we can use to help build a bright future for our children is called person-centered planning. Một trong những cái công cụ quan trọng nhất để mà xây dựng cái tương lai tươi sáng cho các con, được gọi là lập kế hoạch cá nhân. And when we're doing person-centered planning, we have to think about the people in our children's lives, their health, the choices that they can make, the strategies we can use to achieve the future, and possible barriers to those future goals. Khi mà mình lập cái kế hoạch cá nhân này thì sẽ có nhiều cái yếu tố để mà mình nghĩ đến. Trong đó yếu tố con người là tất cả những cái người thân hoặc là những người làm việc trực tiếp với con, sức khỏe của con như thế nào, những chọn lựa mà con đã có, những cái chiến thuật mình có thể dùng để mà phù hợp với con, đặc biệt là những cái rào cản. And then we also have to think about where are the places that are important to our child and our family? What's our child's history? How can we make sure that we build community respect for our children? And how can we build on their hopes and address their fears? Và mình cần phải biết được những cái địa điểm mà con mình đã đến và đã từng giống như là sinh ra rồi lớn lên, lịch sử về mặt sức khỏe của con như thế nào, những cái việc mà con có thể chọn lựa và để cho mọi người có thấy là tôn trọng con. Ngoài ra là còn phải can you reframe the final one? So we have to build on our hopes and our children's hopes, but also address our fears and our children's fears. Thank you. Thì chúng ta cần phải xây dựng những cái kế hoạch cá nhân này dựa trên cái hy vọng của bản thân cũng như của các con, và có thể giúp cho mình vượt qua cái nỗi sợ của bản thân. And we're going to talk about each of these pieces of person-centered planning. Và mình sẽ nói cụ thể những cái yếu tố mà nó hình thành nên kế hoạch cá nhân này. And we're going to start with the dream. We want our children to have dreams about their future, and we know that we have dreams for our children's future. Đầu tiên mình sẽ nói về những cái ước mơ. Thì thực ra các con cũng sẽ có ước mơ cho tương lai của mình. Phụ huynh cũng ước mơ về tương lai cho các con. What are their important ideas? What are their values? Who are the people and things that are important for them? And what is important for them to realize the life that they want? Thì những cái điều quan trọng của con quan tâm đến là gì? Những cái giá trị cũng như là cái ý tưởng quan trọng của các con, và điều quan trọng để mà giúp cho các con nhận ra cuộc sống mà các con mong muốn là gì. And I'll give you one example about why dreams are important. We were working with a family that had a young person who said they wanted to be a vet, a veterinarian. So tôi sẽ nói một cái ví dụ mà để cho thấy là những cái giấc mơ thực sự rất là quan trọng. Tôi có làm việc với một cái gia đình nọ, có một cá nhân có thể rất là trẻ và con rất là mong muốn là mình sẽ trở thành bác sĩ thú y. And they had an intellectual disability and would not be able to ever get a degree to be a veterinarian. Con thì có cái khuyết tật về mặt trí tuệ cho nên rất là khó khăn có thể đạt được cái bằng cấp trở thành bác sĩ thú y.
But by talking to them, we realized that what was important for them was to be able to work with animals. They said they wanted to be a vet because they knew they brought their pet to the vet. But really what they wanted to do was work with animals. Tuy nhiên khi mà nói chuyện với các con á, với con thì mình hiểu được là thực sự là con rất là mong muốn làm việc chung với những thú vật, động vật. Con không có hiểu là con không có bắt buộc phải trở thành là cái người có bằng cấp là bác sĩ thú y. And so we worked to develop an IEP that had them learning the skills they needed to be able to work with pets in a veterinarian's office. Cho nên trong cái kế hoạch học tập cá nhân á, thì chúng tôi đã biện hộ những cái mục tiêu và những cái kỹ năng làm sao mà con có thể học và làm việc được với những động vật, thú cưng, và con có thể làm việc trong cái văn phòng mà các bác sĩ chuyên môn khám cho các thú vật. And that's what they're doing today. Can you say that sentence one more time? And that's what they're doing today. They're working with pets in a vet's office. Oh, thank you. Thì cái cá thể đó hiện tại đã làm việc cho văn phòng của bác sĩ thú y. So we really listened to see what was important for them and didn't just say, oh, you can never be a vet. And now they have a very rewarding life where they're doing something they love. Cho nên mình cần phải lắng nghe và khuyến khích những cái ước mơ, những cái điều gì quan trọng cho con. Thay vì mà nói con không có thể nào mà trở thành bác sĩ thú y hết, thì hiện tại cái em đó đã có một cái cuộc sống rất là vui và con có thể làm việc cái môi trường mà con yêu thích, tức là làm việc với các thú cưng. So now let's talk a little bit about the people. And when we're thinking about the people, we have to think about the people that are in school, at home, and in the community. Bây giờ mình sẽ nói đến yếu tố con người, thì đó là những con người, nhân vật làm trong trường học, hoặc là các thành viên trong gia đình, cũng như là thành viên ngoài cộng đồng. And if you see the circle on the page, in the middle of the circle, it says the circle of intimacy. That's the family, the very close people. Nếu anh chị thấy cái vòng tròn ở phía dưới của cái trang á, thì cái trong vòng tròn trong cùng hết á, là cái vòng tròn của những cái người thân cận của cá thể này. And then the next circle is the circle of friendship. Those are the friends in the community, the friends at school. Vòng tròn kế tiếp là vòng tròn của những cái bè bạn, thì bạn bè này ở trong trường hoặc là ở ngoài cộng đồng. And then the next circle is the circle of participation. So activities that they participate in and the people who are part of those activities, like Girl Scouts or church. Cái vòng kế nữa là những cái hoạt động mà con tham gia, trong đó có những cái người mà con tiếp xúc, ví dụ như là ở trong cái Girl Scout hoặc là trong hoạt động trong nhà thờ. And then the outside circle is the circle of exchange, which is, shopping or going to an appointment, the doctor, etc. Vòng tròn ngoài cùng là cái việc giao tiếp, ví dụ như là con đi mua đồ ở những cái shop hoặc là đi gặp bác sĩ ở cái văn phòng có những cuộc hẹn chẳng hạn. Next to that white circle, there's the yellow circle where it actually has some filled in circles. So the circle of intimacy, the people who love me, and their names in there: Mom, Dad, Denny, Nana, and Papa. Ở bên cái vòng tròn, những cái vòng tròn màu vàng thì anh chị thấy sẽ có điền những cái tên cụ thể, ví dụ như ở trong cùng là những cái người thân, trong đó có ba mẹ, ông bà, hoặc là những cái người khác mà có để tên cụ thể là yêu cái cá thể đó. And in the next circle,
The next circle, people who like me, my friends, and their names of people in that circle. Vòng tròn kế tiếp là những người thích con, đó là những cái người ví dụ như là bạn bè trong cộng đồng hoặc là trong lớp học. And then the outside circle is the people who are paid to know me, my doctor. It could be a teacher, it could be a support person. Vòng tròn ngoài cùng là những nhân vật có thể mình được trả tiền để làm mà biết bản thân của em, ví dụ như là bác sĩ hoặc là thầy cô giáo hoặc là những cái người làm việc hỗ trợ trực tiếp cho con. And I see there's a question, who should be part of our child's dreams, future jobs, aspirations that will help plan his future jobs that is realistic to his skills? Có cái câu hỏi tiếp theo là ai sẽ là người giống như là có liên quan hoặc là tham gia vào những cái dự định, đặc biệt là cái định hướng nghề nghiệp tương lai của các con chúng tôi. So that's one of the things you will talk and think about when you're looking at the people. It could be family, friends, teachers, doctors, support staff. Để trả lời câu hỏi này thì anh chị nên nhìn vào cái yếu tố con người. Trong đó những con người này có thể từ gia đình, bạn bè, thầy cô giáo, bác sĩ hoặc là những nhân viên hỗ trợ cho con. But it's important to make sure that they are people who believe in your child, like you believe in your child. Nhưng mà nên chắc chắn rằng những con người này là những cá thể tin tưởng vào các con, giống như là ba mẹ tin vào con của mình. Did that answer your question? Trả lời câu hỏi của anh chị chưa ạ? How often should we update this circle of people and how this circle can be used after all these people are identified in supporting the future of our child? That's the next question. Can you read one more time, please? How often should we update this circle of people and how can the circle be used after all the people are identified? Thank you. Thì bao lâu thì mình có thể cập nhật được cái vòng tròn cá nhân này, và nếu mà mình sử dụng cái vòng tròn cá nhân này như thế nào khi mà tất cả tên của nhân vật đã được xác định rồi? It should be updated at least once a year, but also whenever there are any changes. If there's a new doctor or a new support person, a new teacher, a new friend, a family member has died, or there's been a move. Cái việc cập nhật cái vòng tròn cá nhân này có thể xảy ra ít nhất là một lần trong một năm. Tuy nhiên vẫn có thể xảy ra bất cứ lúc nào khi mà con có sự thay đổi về mặt con người, ví dụ như là bác sĩ mới, thầy cô giáo mới, hoặc là trong gia đình có người dời đi hoặc là có người mất chẳng hạn. And the way that they are used is once we identify these important people, we involve them in the future's planning and in implementing our plan. Cái điều quan trọng là mình xác định những cái nhân vật ở trong cái vòng tròn cá nhân này, thì những nhân vật này thường sẽ liên quan đến tương lai của con, cũng như là cái cách thực hiện những cái kế hoạch liên quan đến tương lai như thế nào. And this can be done at an IEP meeting. It can be done at a party, at a family gathering. But certainly these are questions that should be discussed at IEP meetings. Và cái việc giống như mình cập nhật những cái thông tin mà liên quan tới vòng tròn cá nhân này thường sẽ xảy ra ở những cái buổi họp IEP của con, hoặc là những cái buổi tiệc mà trong đó có nhiều cái thành viên trong gia đình, hoặc là những cái buổi mà mình tập họp gia đình với nhau chẳng hạn. So next we have to talk about the places and the people in those places. So where do the important people intersect with our child, and who are the closest to them? Mình sẽ nói về những cái địa điểm, thì trong phần này mình sẽ
hỏi đến cái chuyện ai là người quan trọng trong cái cuộc sống của con và ai là cái người gần gũi nhất với con. And are there places that are important to them and to their future? For example, for the young person I was talking about before, the vet's office was an important place, and the veterinarian was an important person at that place. Thì mình sẽ chỉ ra những cái nơi mà quan trọng nhất trong tương lai của con. Ví dụ như cái cá nhân mà tôi đề cập hồi nãy là con rất là thích làm việc với thú cưng đó, thì cái văn phòng làm việc với những thú cưng đó là một trong những cái địa điểm quan trọng nhất cho tương lai của con. Từ đó mình sẽ tìm hiểu là những cái nhân vật, con người làm việc trong cái môi trường đó, trong cái nơi đó. Something that's very, very important is health. Một yếu tố rất quan trọng là sức khỏe. What is our child's health like? And do they have any health conditions that we have to think about that might impact their future? Sức khỏe của con như thế nào? Con có những cái điều kiện sức khỏe quan trọng nào mà có thể ảnh hưởng trực tiếp đến tương lai của mình? Is our child taking any medications? And if so, what is the impact of their medication? What kinds of side effects does the medication have? Con có đang dùng cái loại thuốc nào hay không? Có những cái tác dụng phụ hoặc là ảnh hưởng trực tiếp của thuốc đến con hay không? And how might that impact their future? If they want to do, if they want to live somewhere that's very challenging for someone with their health condition, then it doesn't make a lot of sense for them to consider living in that place. Và những cái điều kiện về mặt sức khỏe cũng như là dùng những cái thuốc chẳng hạn thì có ảnh hưởng trực tiếp đến tương lai của con như thế nào? Ví dụ như mình nghĩ đến những cái nơi mà con sẽ sinh sống ở trong tương lai, nếu mà có gặp khó khăn cản trở trong cái điều kiện sức khỏe của con á, thì thực sự là sẽ khó mà con có thể sống được những cái nơi đó với cái điều kiện sức khỏe như vậy. Another important thing to think about is how involved is our child in their own health decisions. Một cái yếu tố khác quan trọng có nghĩa là con chịu trách nhiệm về mặt sức khỏe của bản thân mình như thế nào. Even for our children that may have intellectual disabilities, it's very important that we talk with them about their health and that we involve them in decisions about their health. Thậm chí đối với những em mà có khiếm khuyết về mặt trí tuệ, cái chuyện quan trọng là mình cũng sẽ giải thích cho con biết và mình làm cho con có trách nhiệm cũng như là có liên quan tới cái tình trạng sức khỏe của bản thân. And another important health question is, what are our children's eating habits? Do they have positive eating habits or do they have negative eating habits? And have we used food as a way to try to control them because they want certain kinds of food even though they're not good for them and are very upset if they can't have that food? Cái thói quen ăn uống của con như thế nào, cái thói quen tiêu cực hay là tích cực? Mình có bao giờ dùng cái loại thức ăn đó để mà mang tính chất mình điều khiển con hay không? Ví dụ như là con sẽ rất là tức giận nếu mà không được ăn một cái loại thức ăn nhất định nào đó. One of the things that we see often in adults with intellectual disabilities is being very overweight. Có một điều rất là thông thường mình hay thấy đối với những cái cá thể mà có chậm phát triển về mặt trí tuệ đó, thì thường sẽ gắn liền với cái chuyện là các con bị quá cân. So as part of this process, we have to think about those eating habits, exercise habits, and other things that are important for their health. Cho nên mình sẽ nghĩ đến những cái thói quen mà có thể giúp đỡ cho con, ví dụ như là cái thói quen ăn uống hoặc là thói quen tập thể dục. This is another place where the important people in their life can help. Có những cái địa điểm khác, có rất là nhiều cái con người mà có thể giúp cho các con.
we were working with a family that had a daughter with Down syndrome, and she had very, very bad eating habits, and she also took medication that caused her to gain weight. Chúng tôi có làm việc với một gia đình có đứa con gái bị hội chứng Down, thì con có một cái thói quen ăn uống thực sự không có tốt. Ngoài ra con còn phải dùng cái loại thuốc nó làm cho con tăng cân nữa. By involving one of her friends in this process, her friend began to take this young woman with Down syndrome on walks with her. Thì khi mà mình làm việc á, mình kết hợp với một người bạn của cháu, thì bạn của cháu bắt đầu hay rủ con đi ra ngoài để đi bộ. And after a while, they started doing little jogs together. And just last year, this young woman with Down syndrome competed in a walk and run race, marathon. Và dần dần thì con cùng bạn của mình bắt đầu có đi và chạy bộ nữa. Thì vào năm rồi thì em gái này đã tham gia vào cái buổi chạy và đi bộ mà giống như marathon của cái vùng em đang ở. It didn't happen overnight, but it did happen, and it happened because of this process and involving the important people in her life. Cái thói quen này không có xảy ra qua một cái đêm là có liền, mà đó là một cái quá trình kiên nhẫn và có sự tham gia của rất là nhiều cái nhân vật quan trọng trong cái cuộc sống của con. Another important thing to think about is our child's history. What are some of the critical events in our child's life from their birth until today? Một yếu tố quan trọng khác là cái lịch sử của con, một cái sự kiện nào quan trọng từ lúc con sinh ra cho đến bây giờ. When you're writing down, and here's an example of a tool you can use to write down some of the critical history events, and you can put a star or an asterisk next to positive events and a negative sign next to any negative events. Một cái mẹo nhỏ anh chị có thể ghi được những cái sự kiện quan trọng trong cái lịch sử của con, là ví dụ như là những cái sự kiện mà mang tính chất tích cực thì mình để cái nút ngôi sao á, và cái sự kiện mang tính chất tiêu cực thì mình để cái nút trừ ở bên cạnh đó. I see we have a question about the health issue. Why do you suppose special needs persons tend to have bad eating habits? I do use food sometimes to control my son's bad behavior when taking away electronics no longer works. Có một cái câu hỏi của chị là tại sao những cái cá thể mà có sự giúp đỡ đặc biệt thì thường có những cái thói quen mang tính chất tiêu cực, đặc biệt mà liên quan đến ăn uống, thì thường là tôi phải dùng thức ăn để mà có thể điều khiển, có nghĩa là lấy cái iPad ra khỏi tay của con, không có cho con chơi nữa, thì tôi dùng thức ăn để làm cái điều này. So first I want to say that many people in the United States have bad eating habits. Thì có một cái sự thật là rất là nhiều người sống ở Mỹ có thói quen ăn uống không có tốt. But for people with disabilities, there are many reasons that contribute to having perhaps even worse eating habits. Đối với cá thể bị khuyết tật thì có nhiều cái yếu tố khác có thể góp phần vào việc là có thói quen ăn uống tiêu cực. One may be if they have an intellectual disability, they don't understand the implications or the effects of having bad eating habits. Yếu tố quan trọng là có những cá thể thì giống như cái trí tuệ không có được phát triển một cách tốt để mà họ có thể nhận ra những cái khuyết điểm khi mà mình những cái hậu quả khi mà mình có thói quen ăn uống tiêu cực. And sometimes it's exactly what you mentioned, which is that sometimes in order to
address our children's challenging behavior, the only thing that we can think of when other things don't work is using food. Giống như chị có đề cập đến, có khi là phụ huynh đó, mình không có thể kiểm soát được những cái hành vi tiêu cực của con, thì mình nghĩ đến cái cách cuối cùng là mình dùng thức ăn để có thể điều khiển những cái hành vi này. So even if we are going to use food as one of our tools, it's important to think about healthy foods and healthy snacks, and try to reduce the use of sugary food or food that has a lot of calories like chips. Có khi phụ huynh dùng thức ăn là cái công cụ để kiểm soát hành vi cũng như là những cái điều tiêu cực của con, thì nên cân nhắc và nghĩ đến việc dùng những loại thức ăn mang tính chất có lợi ích một chút, thì mình tránh dùng những thức ăn có nhiều đường hoặc là có rất là nhiều cái năng lượng. And there's another question. My 6th grader often complains of headache and has difficult time paying attention, so she could not understand the instruction and complete the classwork. I'll finish reading the question after you translate that, interpret that. Tôi có một đứa con 6 tuổi, 6 grade or 6 years old, I'm sorry. So it's, she says, my 6th grader Okay, thank you. complains of headache and has difficult time paying attention. Thank you. So she Tôi có couldn't đứa con học, understand the instruction and complete the classwork. tôi có đứa con học lớp 6 rất hay than phiền đau đầu, con gặp khó khăn trong việc tập trung, nghe lời hướng dẫn trong lớp học cũng như là hoàn thành các bài tập hoặc là những cái điều mà con cần làm trong lớp. The school couldn't figure out why until the doctor recommended a vision test. Nhà trường không hiểu tại sao cho đến khi bác sĩ khuyên là khám lại cái khám mắt của con. How can I raise my concern of keeping track of my child's vision issue with the teachers and make accommodations that help her learn better without increasing or triggering the headache? Làm thế nào để mà tôi có thể nói với lại nhà trường về những cái lo lắng của mình liên quan tới cái việc mà về cái thị lực của con á, để cho mà con có thể theo học trong lớp học mà không có bị giống như là bị gặp phải hoài những cái điều làm cho con bị nhức đầu hoài. First of all, the school should be doing vision tests. So it should be something that the school is considering themselves. Câu trả lời là đầu tiên nhà trường có thể làm cái xét nghiệm tầm soát để kiểm tra thị lực của con. And so I think obviously you want to follow through with the doctor's recommendation about checking to see whether it's caused by vision problems and get glasses or whatever corrective action is needed for the vision. Rõ ràng là phụ huynh cũng nên theo lời hướng dẫn của bác sĩ, là ví dụ như đo mắt xong thì coi con có cần đeo mắt kiếng hay không, hoặc là có những lời khuyên của bác sĩ nhãn khoa, người ta khuyên cần làm gì để mà cái sự nhìn của con rõ ràng hơn. But you can also talk about accommodations like having your child sit closer to the front of the classroom. Hoặc là những cái hỗ trợ trong trường người ta có thể thực hiện là cho con ngồi phía trước hoặc là gần cái bảng á. Or getting the homework in large print. Hoặc là con nhận được những cái bài tập về nhà mà in ra những chữ to. And there are other kinds of resources that are available for people that have vision concerns, and I'll share some of those after the webinar. Có những cái tài hỗ trợ cho những em học sinh mà bị có những cái vấn đề về thị lực á, là không có rõ ràng đó. Chút xíu sau cái buổi nói chuyện tôi sẽ chia sẻ với anh chị. So when we're talking about, going back to talking about history, obviously if there was something that happened when your child was born, that would be something that would be put on this
history timeline. Nói về cái lịch sử của con á, thì mình sẽ bắt đầu nói từ lúc con sanh ra, những cái sự kiện quan trọng xảy ra như thế nào. But there could also be many other events that were important in your child's life that will have an impact or an influence on their future. Ngoài ra còn có những cái sự kiện khác xảy ra mà có thể ảnh hưởng đến con, hoặc là có những cái yếu tố ảnh hưởng lâu dài đến tương lai. So for example, the young boy who wanted to be a vet, one of the history things that went on his timeline was the first time they got a pet. Một ví dụ là cái em mà rất là thích làm bác sĩ thú y lúc này á, thì cái sự kiện mà quan trọng làm ảnh hưởng đến tương lai của con, đó là cái ngày đầu tiên con có được con thú cưng. And for the young girl with Down syndrome, one of the events that went on her chart was the first time she actually walked for half an hour without stopping with her friend. Và một cái sự kiện quan trọng với em gái có Down syndrome lúc nãy mình nói chuyện đó, thì đó là cái sự kiện con đi ra ngoài đi bộ với bạn của mình suốt 30 phút mà không có nghỉ. Those were both positive events. Đó là những cái sự kiện rất là tích cực. The young girl with Down syndrome also had heart surgery when she was younger, which caused a lot of other problems. And so there was a negative put next to her heart surgery. Khi em gái có hội chứng Down syndrome thì có một cái phẫu thuật tim, và cái phẫu thuật này cũng ảnh hưởng đến cái sức khỏe của con rất là nhiều. Thì đó là một cái sự kiện cũng nên để vào đánh dấu là, nhưng mà đó là sự kiện tiêu cực. So then we should talk about choice. What choices can our child make in their personal, school, and community life? Mình sẽ nói đến chọn lựa. Thì những chọn lựa nào các con có thể chọn trong trường học cũng như là trong cuộc sống cộng đồng? Choice is important for every human being. Chọn lựa quan trọng cho tất cả những cá nhân. Even if it's just deciding the color of the socks that they wear for the day, or whether or not they wear a ribbon in their hair. Thậm chí cả những chuyện nhỏ, ví dụ như màu sắc của cái vớ mà con mang, hoặc là con có quyết định kẹp tóc hay không. But choices, even important choices, need to have the voice of our child when those decisions are being made. Và đặc biệt những cái chọn lựa quan trọng cần phải có cái ý kiến cũng như là cái nguyện vọng của các con mình trong cái việc chọn lựa cái lựa chọn này. Going back to that young boy who wanted to be a vet, even when it was determined that he was not going to be able to pass the veterinarian's test, his strong desire to work with animals was an important choice for him to be able to make. Quay trở lại cái em mà trai mà muốn trở thành bác sĩ thú y đó, mặc dù vì cái trình độ con không có thể nào mà vượt qua để mà đạt được cái bằng cấp của bác sĩ thú y, tuy nhiên cái chọn lựa và mong muốn làm việc với thú cưng đã giúp cho con có thể quyết định và đưa ra cái lựa chọn của mình. And we can't wait until our children are teenagers before we give them the ability to make choices. They have to practice making choices. Mình không nên đợi đến lúc con mình ở một cái lứa tuổi nhất định hay đến một cái lúc nào đó để đưa ra cái quyết định hoặc là chọn lựa, mà cái việc chọn lựa cần phải được thực hiện và được thực hành. And then let's talk about respect. We have to talk about the behaviors or the things about our child that cause them to either get respect or lose respect of their peers or adults.
Mình nói về cái việc tôn trọng sẽ đề cập đến những cái hành vi mà con mình có thể nhận được cái sự tôn trọng hoặc là mất đi cái sự tôn trọng từ những bạn bè cùng trang lứa. So you make a list of the things that gain respect. What are the things that people really like about your child? Mình sẽ đưa một cái danh sách làm thế nào mà các con có thể nhận được nhiều sự tôn trọng từ người khác. Hay nói khác đi là những cái gì mà những cái phần mà thế mạnh của con mình để cho người khác rất là thích. And under loses, you list those behaviors that you as their parent don't like to see, or that their friends don't like to see, or that those other important people in their life don't like to see. Và cái danh sách kia là danh sách mà phần mà con mất đi, có nghĩa là liệt kê những cái điều mà bản thân ba mẹ, những người thân hoặc là những cái người làm việc rất là gần gũi mà không muốn thấy những cái hành vi đó từ con. One of the most important parts of this process is identifying what works and what doesn't work. Cái điều quan trọng là mình sẽ xác định được những gì có thể áp dụng được và những điều gì không áp dụng được. And we have a comment that I agree with, that they must be taught their rights too. Có một lời nhận xét mà của phụ huynh mà tôi rất là đồng ý là các con cần phải hiểu được cái quyền lợi của mình. So when we're talking about what works and what doesn't work, it's important that we think about our hopes and fears for our child, what's possible if we do the best that we can, and what do we fear might happen if things don't work out the way that we like. Can you say one more time, please? Yes. So when we're thinking about what works and what doesn't work, we have to keep in mind our hopes and our fears for our child. Khi mình nói đến những cái điều có thể hoạt động hoặc là không hoạt động được, thì mình sẽ nghĩ đến những cái hy vọng cũng như là những cái nỗi sợ hãi liên quan đến các con. What is possible if we do the best that we can using what we know works? Và thường là mình sẽ làm được những cái gì có thể để mà mình dựa vào những cái điều mà có thể thực hiện được. And then what do we fear might happen? Và những cái điều mà mình sợ hãi có thể xảy ra. As parents, we know very well the strategies that work well for our child and the strategies that are not successful. Là ba mẹ thì mình có thể biết rất là rõ những cái chiến thuật mà có thể áp dụng và có kết quả tốt với con mình, hoặc là những cái chiến thuật mà thực sự là không có hiệu quả với con. But we're not the only ones who know. Their teachers know, their doctor may know, their friends may know. Mình không phải là những cái nhân vật duy nhất biết được những cái chiến thuật không hiệu quả hoặc có hiệu quả này. Thầy cô giáo, bác sĩ hoặc là bạn bè có thể biết được. And that's why it's so important to involve all those important people in these conversations, because we don't know everything. Đó là lý do mình phải tạo điều kiện cho tất cả những cái nhân vật quan trọng này có thể can thiệp vào cuộc sống của con, bởi vì mình không có biết hết con mình được. So we have a question. Any suggestions on an effective way to support kids, youth who are either nonverbal, limited verbal, or communicate with other kinds of communication devices to be able to express meaningfully their interest, choice, aspiration, etc., to fully engage our child in future planning? So how can we help youth who are not very verbal communicate their interests and their choices and their hopes? Làm cách nào để mình có thể giúp cho các cá thể, thường là các em mà không có nói được thành lời mà dùng những cái dụng cụ giao tiếp chẳng hạn á, để các con có thể nói rõ được cái ý thích của con, cũng như là để làm sao mà con có thể có được những cái quyết định trong chọn lựa của mình.
This is an important conversation to have with your child and with those important people in their life. Mình sẽ có những cái buổi hội thoại quan trọng với lại con của mình và những cái người quan trọng làm việc trực tiếp can thiệp trong cuộc sống của con. In involving those people, teachers, doctors, friends, family members, together you can come up with ideas to help your young person identify the things that they're interested in. Thì với sự tham gia của một cái đội ngũ gồm có thầy cô giáo, bác sĩ, những cái nhân vật, thành viên trong gia đình mà có thể hiểu con, làm việc trực tiếp với con để giúp con có thể xác định được những cái chọn lựa của mình. People have used very sophisticated communication devices, but they've also used very simple pieces of paper with pictures of different, pictures of people, pictures of places, pictures of different types of jobs, without even any words that allow the young person to point to the things that appeal to them. Có những cá thể dùng những cái dụng cụ giao tiếp phức tạp, nhưng cũng có những cá thể dùng những cái hình ảnh chẳng hạn, những cái bức vẽ để chỉ ra những cái địa điểm hoặc những cái nghề nghiệp mà con thực sự mong muốn. There's a national organization called TASH, T-A-S-H, which has a whole section of their website on communicating with people that have difficulty being able to express themselves. Có một cái tổ chức mang tính chất là toàn nước Mỹ tên là TASH, người ta có nguyên một cái phần nói về cái cách nào để mà có thể giao tiếp hoặc là mình tìm hiểu những cái cá nhân mà không có nói thành lời á, họ dùng cái dụng cụ giao tiếp để có thể diễn đạt ý muốn của bản thân như thế nào. And involving people that have expertise in your child's disability to help you figure out the answer to that question, you can also make sure that you're considering their wishes. Ngoài ra mình sẽ dựa vào những cái chuyên gia biết rõ cái khuyết tật của con mình để có thể góp ý những cái điều mà con có thể thích hoặc là ước mơ chọn lựa của con. Tuy nhiên lúc nào cũng phải bao gồm ước muốn của con. Another important thing to consider are the barriers and the opportunities that face your child. Một yếu tố khác mình nói đến là cái rào cản và cơ hội. And it's important not to dwell on the barriers. It's often easy to get stuck on the barriers. Can you say it one more time, please? It's important not to get stuck on the barriers and just to focus on the problems and the barriers. Yeah, và cái điều quan trọng là mình không có chỉ cảm thấy là mình bị kẹt và mình chỉ có tập trung vào những cái khó khăn hoặc là những cái rào cản mà thôi. It's really critical that we always look for the opportunities that exist. Điều quan trọng là mình lúc nào cũng nhìn những cái cơ hội đang có tồn tại. If the parents of the young man who wanted to be a vet just focused on the barriers to him becoming a vet, they never would have seen the opportunity for him to realize his true dream of working with animals. Nếu mà phụ huynh của các em trai mà muốn trở thành bác sĩ thú y chỉ có tập trung vào những cái cản trở ngăn ngừa không cho con trở thành bác sĩ thú y thì ba mẹ đó sẽ rất là khó có thể nhìn nhận được những cái cơ hội để giúp con lớn lên có thể làm việc chung với những thú cưng. And so when we're thinking about barriers and opportunities, we look at all of the other parts of this process that we've already talked about and try to identify patterns or themes. Cho nên khi nói về những cái rào cản và những cơ hội thì mình sẽ nói về rất là nhiều cái
thành phần khác nhau của cả một cái quá trình để mà mình có thể tạo ra những cái cách để mà con có thể thành công. And so here's a place where you would list at least one point from each of the previous things we've talked about that will help identify barriers, but also the opportunities to overcome those barriers. Thì ví dụ như mình có thể nói ra một cái ý chính từ những cái mỗi một cái khung mà anh chị muốn chia sẻ đó, thì mình sẽ nói là từ một cái điểm là cái khó khăn, trở ngại, và một cái điểm khác là những cái cơ hội. Can you reframe a little bit? I'm not sure that I understand this. Okay, one. so let me go back to one of these previous things that we talked about. Thank you. So we talked about thinking about what works and what doesn't work. So what works is an opportunity. What doesn't work is a barrier. Thank you. Ví dụ hồi nãy mình có nói đến cái điều là những cái điều mà có thể hoạt động cho con hoặc là những cái điều không hiệu quả cho con. Thì những cái điều mà hiệu quả đó là cơ hội. Và những cái điều mà không hiệu quả cho con là những rào cản. Each part of this process builds on the previous parts of the process. Thì tất cả những cái điểm mình nói thì được xây dựng dựa trên những cái điều mà mình đã trình bày. So we do have to talk about the barriers we're facing, but we also have to talk about the opportunities that might be possible. Mình nói về những cái rào cản mà có thể đối diện, đồng thời cũng sẽ nói về những cái cơ hội mà có thể xảy ra. And now we have to start the process of developing a plan based on all of this information. Và bây giờ sẽ nói về cái quá trình mình phát triển những cái kế hoạch. So what goals would you like to see achieved 1 year from today? Mục tiêu nào anh chị mong muốn con có thể đạt được kể từ 1 năm kể từ ngày hôm nay? What might be possible if everyone tries their hardest and uses what we know works best? Chuyện gì xảy ra nếu mà tất cả mọi người đều cảm thấy là sẽ làm việc hết sức mình? And we want to consider any and every possible and positive outcome. Và mình sẽ xem xét đến tất cả những cái kết quả khách quan có thể đạt được. And then, in order to achieve these goals, what actions can we take immediately? Để đạt được cái mục tiêu này thì cái hành động nào mình có thể thực hiện ngay lập tức? And these first steps can be very, very small, but leading to the goal. Những cái bước thực hiện đầu tiên có thể rất là nhỏ nhưng mà dẫn đến cái mục tiêu. So in the case of the young girl with Down syndrome, who was very, very overweight and out of shape, it would not have been reasonable to say she was going to do a run, walk marathon. Ví dụ như cái em mà gái có hội chứng đau đó, em bị thừa cân rất là nhiều, thiệt là rất là khó khăn mới tin được là con có thể có một ngày nào đó mà tham gia cái buổi chạy bộ marathon. The first steps were to actually have her walk around the block. Bước đầu tiên là phụ huynh đã làm là làm sao con có thể đi bộ trong những cái lóc đường nhỏ thôi. That was a reach for her initially, but it led to great success in the long run. Thì đó là những cái bước đầu, khởi đầu rất là nhỏ nhưng mà dẫn đến một cái kết quả
mục tiêu lớn sau này. So we need to think about who our child is today in all of their as whole selves. Things like, how does my child help at home? What does my child do in school? What does my child enjoy in the community? Thì mình nên nghĩ đến con mình hiện tại hôm nay là ai. Ví dụ như là con giúp được những gì tại nhà, con làm được những cái gì ở trong trường học và những điều gì ở ngoài cộng đồng con thích. One of the things in the case of the young man who said he wanted to be a vet was that he was responsible for feeding and watering, putting water down for their pet. Ví dụ như cái em trai mà thích làm bác sĩ thú y á, thì ở nhà con có nhiệm vụ là để nước cho các cái con thú cưng ở trong nhà uống. And that was a skill that the team could build on. Đó là những cái kỹ năng mà đội ngũ có thể giúp cho con xây dựng. We also have to think, and we have to think early, where will my child live as an adult? Mình nên suy nghĩ sớm là khi con lớn thì con sống ở đâu. And what do they have to learn or know to make that happen? Những cái kỹ năng nào con có thể học để cho cái việc con sống ở tại thời điểm đó xảy ra. And then what will my child do as an adult? Mình suy nghĩ đến chuyện là lớn lên con sẽ làm gì. How can we turn what they like to do into work to do? Làm sao để mà mình có thể biến những cái điều con thích làm trở nên những cái điều mà con thực sự làm việc với những cái điều yêu thích đó. And who can we talk to for help? And what will they need to learn? And when do we need to start? Mình nói chuyện với ai để có sự giúp đỡ và hỗ trợ? Làm thế nào để con có thể học hỏi những cái điều này và mình bắt đầu như thế nào? And it's important not to get stuck in thinking about formal qualifications for jobs that our children may not be able to do. Đừng có nghĩ đến, giống như là mình cứ nghĩ đến những cái công việc mang tính chất chính thống và phổ thông, và lúc đó thì con mình nghĩ là con mình không thể làm được. The young boy who said he wanted to be a vet really just wanted to work with animals. A young girl who says she wants to be a doctor might just really want to work in a hospital. Ví dụ như cái em trai mà nói là nghĩ là muốn là bác sĩ thú y á, thực sự mong muốn của con chỉ là làm việc chung với lại thú cưng. Còn một cái cô gái nhỏ trẻ kia muốn làm bác sĩ, mong muốn như vậy, nhưng mà thực sự ước muốn của con có thể nó đồng nghĩa với là con thích làm trong môi trường bệnh viện thôi. So don't just think about the formal titles of jobs, but think about the things that people do when they do those kinds of jobs. Mình đừng có nghĩ chỉ đến là những cái vai trò của những cái nghề nghiệp chính thống, mà mình sẽ nghĩ đến cái cách của những cái nghề nghiệp này khi người ta làm thì người ta làm những cái công việc như thế nào. And once we've identified that, then we can think about what do they need to learn and how soon do we need to start helping them learn it. Và khi xác định được những cái điều đó, mình sẽ giúp cho con là khi nào con bắt đầu học và mình sẽ học các con học như thế nào. So a couple of more things to think about when we are heading towards the future, no matter how old our child is today. Một vài điều mình cần phải suy nghĩ
cho con hướng về tương lai bất kể các con hiện tại là bao nhiêu tuổi. There's a question, are job skill assessment that I can do with my child to help him to figure what he really likes to do and is capable of doing? Can you repeat one more time, please? Yes. Are there job skill assessments that I can do with my child to help him to figure out what he really likes to do and is capable of doing? Thank you. Có những cái đánh giá nào về những cái kỹ năng việc làm đó mà tôi có thể dùng để có thể biết được cái khả năng của con tôi làm được hay không? So I'm going to talk about that a little bit on the last slide when I talk about the IEP. Tôi sẽ nói về những cái đánh giá cái kỹ năng việc làm đó trong cái phần cuối của cái slide này, cũng như là cái phần liên quan tới IEP. There's another question which says that it is challenging to build a network of people that can help your child when your family does not speak much English. Một câu hỏi khác là cái việc gặp rất là thử thách để mình có thể xây dựng một cái đội ngũ làm việc trực tiếp với con khi mà gia đình không có nói tiếng Anh là ngôn ngữ thứ nhất. It is harder to reach out to those from the same community who speak Vietnamese due to social stigma of having a child with a disability. Ngay cả trong cộng đồng người Việt cũng thực sự là khó giao tiếp với những cái người mà cùng cái ngôn ngữ và văn hóa của mình, bởi vì những cái quan niệm phân biệt đối với những cái trẻ bị khuyết tật. Any suggestion on how to widen the circle of support for the future? Có cái đề nghị nào để mà mình có thể mở rộng cái vòng tròn hỗ trợ cho các em bị khuyết tật trong tương lai? Remember we talked about starting small steps? Anh chị có nhớ là tôi nói về vấn đề khi mà mình bắt đầu từ những cái bước rất là nhỏ không? And that's also true when you're thinking about widening your circle of support. Và điều này cũng áp dụng đúng với trường hợp làm sao mình có thể mở rộng cái vòng tròn hỗ trợ cho các con bị khuyết tật. You can start with one or two other people, whether it's a family member, a friend, or a teacher or a doctor. Mình có thể bắt đầu từ một hoặc là hai người, ví dụ như là bạn bè, thầy cô giáo, bác sĩ của con. And once they are part of the process, then they can help you widen that circle of support. You don't have to do it alone. Và khi mà phụ huynh có sự hỗ trợ hoặc là liên kết với những cái thành phần khác, ví dụ như bác sĩ, thầy cô giáo và những cái nhân viên làm việc trực tiếp đó, thì từ đó cái vòng tròn hỗ trợ của con sẽ từ từ lớn lên. I understand the cultural barriers and stigma of having a child with a disability. Tôi hiểu được những cái rào cản về mặt văn hóa cũng như những cái phân biệt mang tính chất mà phân biệt dành cho những cái em có khuyết tật. But we won't change that stigma without reaching out for help in doing it. Tuy nhiên mình sẽ không có thay đổi được cái sự phân biệt đối xử đó với những cái người khuyết tật nếu mà mình không có mạnh dạn nói ra và mình tìm kiếm sự giúp đỡ. Sometimes we just have to be brave. Đôi khi phụ huynh cần phải có sự can đảm. And I know that each of you is brave every day because you are raising your child with a disability in a society that often does not respect you or them. Và tôi biết là phụ huynh của mình rất là can đảm. Anh chị phải đối diện mỗi ngày, và đặc biệt là mình sống trong một cái xã hội mà có khi là xã hội không có tôn trọng phụ huynh cũng như là những cái phụ huynh có con bị khuyết tật.
But I have seen with many parents that when they make that effort to widen their circle of support, that they are often surprised at how responsive people can be. Nhưng mà tôi thấy rất là nhiều phụ huynh khi mà họ mở rộng cái vòng tròn hỗ trợ cho con mình thì họ rất là ngạc nhiên khi mà thấy được cái sự hỗ trợ cũng như là cái sự tôn trọng của những người khác dành cho những phụ huynh cũng như con mình. It's not an easy answer to that question. Thì câu hỏi của anh chị thực sự không có dễ trả lời. Yeah. So as we are heading toward the future, we have to believe that we are the expert regarding our child. Khi hướng về tương lai thì phụ huynh lúc nào cũng nên nghĩ rằng mình là cái người hiểu rõ con nhiều nhất. Recognize that we are the constant in our children's lives. Và mình nhận ra mình là một trong những cái người mà chủ chốt trong tương lai của các con. We also have to see ourselves as being an active agent that's responsible for change. Phụ huynh cũng là một trong những cái nhân vật rất là chủ động để đối diện với những cái thay đổi. And we have to recognize and promote our children's abilities, talents, and interests. Và mình sẽ nhận ra cái khuyết tật, cái tài năng cũng như là cái sở thích của con. And again, we can't wait until our children are in the transition process before we start this. Mình thực sự không nên chờ đợi đến cái lúc mà có sự chuyển đổi. We, especially when our children are younger, we have to take the lead in developing a bright future and a vision of that future for our child. Đặc biệt khi các con còn rất là nhỏ, mình sẽ là người chủ động để mà tạo ra những cái viễn ảnh cho cái tương lai tươi sáng của con. We have to demonstrate that we expect people to view our children as a child first, with the same basic needs as any other child. Mình phải trình diễn cho những cái người khác thấy là mình rất là mong muốn người khác đối xử với con mình cũng có những cái điều cần thiết giống như những đứa trẻ bình thường khác. And we ourselves have to believe that people with disabilities are valued and contributing members of our family and our society. Mình chứng tỏ là con mình cũng có giá trị, đóng góp cho gia đình cũng như là cho cộng đồng. And we have to have high expectations, high but reasonable expectations for our child, and believe that our child has the ability to obtain integrated services and full community participation. Can you say it one more time, please? Yes. So we have to have high and reasonable expectations for our child and believe that they can obtain full community participation. Mình luôn tin rằng con mình có những cái kỳ vọng mà có thể thực hiện ở con, và mình tin rằng con có những kỹ năng để tham gia vào những cái hoạt động hòa nhập và tham gia hoàn toàn vào trong cộng đồng. And it's never too soon to start getting ready for that major change of transition from childhood to adulthood. Không có bao giờ quá sớm để bắt đầu sẵn sàng cho việc thay đổi quan trọng trong việc chuyển đổi từ trường học sang cái cuộc sống sau tốt nghiệp. So I'm going to talk a little bit now about how the IEP and transition planning can help us get to a bright future for our children. Tôi sẽ nói rất là sơ lược về kế hoạch học tập cá nhân IEP và cái kế hoạch chuyển đổi và sẽ ảnh hưởng đến cái tương lai của con như thế nào. And I put some important considerations here on this page because all of these
topics should be part of our IEP conversation? Có những cái bảng mà tôi để trên cái phần này, bởi vì tất cả những cái yếu tố này đều ảnh hưởng đến trực tiếp đến cái tương lai của con. And all of these things should be happening when our children should be starting to happen when our children are young. Và tất cả những yếu tố này đều nên được thực hiện và bắt đầu lúc con còn nhỏ. So let's start with independent living skills. Đầu tiên là những cái kỹ năng sống độc lập. What do people need to be able to live independently as adults? They need a place to live. They need a way to get around their community. Thì những cái kỹ năng nào mà một cá thể có thể cần để có thể sống độc lập, ví dụ như là cần một cái nơi để sinh sống, bằng cái cách nào đó để mà có thể di chuyển xung quanh cái nơi con đang sống. They need to be able to keep themselves clean and dressed and fed. Con có thể biết cách tự vệ sinh cá nhân, biết tự làm sao có thức ăn để ăn, cũng như là chăm sóc bản thân mình. So independent living skills should always be considered in every IEP. Và những kỹ năng sống độc lập lúc nào cũng cần phải đề cập đến trong mỗi buổi họp IEP. And whatever we achieved this year, we build on in the next year's IEP. Và những cái kỹ năng nào mình đạt được trong năm nay thì mình sẽ tiếp tục xây dựng những kỹ năng cao hơn trong năm sau. Another important component is recreation. Một cái yếu tố quan trọng khác là cái yếu tố giải trí. Where are the opportunities for our children to learn how to do things that will enable them to participate in recreational activities? Thì cái cách nào để các con có thể học và có những kỹ năng để tham gia vào những cái hoạt động mang tính chất giải trí. Another important component, which we talked about briefly, was health. What are the things that we need to build into the IEP in order for our children to learn how to take care of their own health care? Yếu tố khác là về mặt sức khỏe. Thì trong cái kế hoạch IEP thì làm thế nào các con có thể biết được và liên quan đến được và biết cách để chăm sóc sức khỏe cá nhân. Of course, job training, employment is also a very high priority, and you can't learn how to get a job starting when you're 14, 15, or 16 years old. Và yếu tố khác là cái việc mà đào tạo để mà dạy nghề á, thì thực ra mình cần phải có những cái yếu tố đào tạo dạy nghề khi mà các con từ 14, 15, 16 tuổi. When our child is 5 years old, we have them do tasks around the house, or we write that they will learn how to help the teacher in the classroom, or we have them do something that helps out a family member. Khi từ lúc mà 5 tuổi thì các con cũng nên được tập hoàn thành những cái điều nhỏ trong nhà, giúp đỡ những thành viên trong gia đình, cũng như là giúp các thầy cô giáo những cái điều nhỏ trong lớp. And then we build on those skills each year. Và mình sẽ xây dựng những cái kỹ năng này mỗi năm. And I'm going to leave the friends for last, but I'm going to talk a little bit about the importance of assessment in independent living skills, health, job training and employment. Và tôi sẽ nói về cái phần bạn bè sau cùng. Tôi bây giờ sẽ đề cập đến cái việc đánh giá về mặt những cái kỹ năng sống độc lập, kỹ năng mà có thể học để tìm nghề
bảo vệ sức khỏe. There are many great assessments out there for people with disabilities. Có rất là nhiều cái phương pháp đánh giá hiện tại ở bên ngoài có thể áp dụng cho người khuyết tật. Unfortunately, I was not able to find any in Vietnamese. Thật ra kém may mắn là tôi không có tìm ra một cái phương pháp đánh giá nào mà bằng tiếng Việt. But I will share some of the tools that I think are the best after the webinar. Tuy nhiên tôi sẽ chia sẻ những cái công cụ đánh giá mà tôi nghĩ rất là tốt sau cái buổi nói chuyện này. And don't forget that every 3 years, our child needs to have a complete re-evaluation. Và đừng có bao giờ quên là mỗi 3 năm các con cần phải được đánh giá lại toàn diện. And that is the responsibility of the school system. Đó là trách nhiệm của học khu. And that reevaluation needs to think about academic, social emotional, and life skills. Cái việc đánh giá toàn diện này sẽ đánh giá những cái lĩnh vực liên quan tới học thuật, tình cảm xã hội, cũng như là cái kỹ năng sống độc lập. I'm just going to talk a little bit about one of the things that is the most important for our children's future. Tôi sẽ nói về một trong những yếu tố quan trọng nhất của các con, cho tương lai của các con. And that is friends and family. Đó là bạn bè và gia đình. And as part of every IEP, we should be asking that the IEP include services and supports that will help our children develop friendships. Mỗi cái buổi họp IEP chúng ta cần nên đòi hỏi phải có một cái bao gồm cái yếu tố những cái dịch vụ nào mà hỗ trợ cho các con có thể có thêm bạn bè. And that we really can't wait until our children are teenagers. That has to start early. Thì những cái kỹ năng này không có phải đợi đến lúc mà con tới tuổi teen 13-14 tuổi mà phải bắt đầu từ lúc con còn nhỏ. The young woman with Down syndrome that I was talking about earlier had a circle of friends when she was in kindergarten. Cái em gái có Down syndrome mà lúc tôi đề cập đó, thì con có một cái nhiều cái bạn bè từ lúc con học lớp K2 là kindergarten, lớp lá. It was part of her IEP. Đây là một cái phần trong kế hoạch IEP của con. And one of the girls who was part of her circle of friends in kindergarten is still her friend, and they're both 30 years old. Và một trong những cái người bạn từ lúc con học K2 á, đến bây giờ khi mà họ 30 tuổi vẫn là còn bạn thân của con. It's hard to start a friendship for a person with a significant disability with teenagers, because as we know, teenagers, that's a horrible age. They're horrible people when they're teenagers. Dạ, rất là khó khăn nếu mà cái cá thể bị khuyết tật mà nếu mà khuyết tật tương đối nhiều á, mà mình bắt đầu lúc tuổi teen thì con mới tìm bạn á, thì khó lắm, bởi vì tuổi teen thường các con khó chịu lắm. But when we start early, we are also building the capacity of children without disabilities to be friends of and to understand people with disabilities. Nếu mà mình bắt đầu sớm á, thì cái vòng tròn bạn bè của con có thể là có nhiều cái thành phần khác nhau, trong đó có những em không có khuyết tật và con có những cái nỗi thông cảm đối với những cái em khuyết tật. So at this point, I'm just going to see if there are any other questions before I show another resource that I
have shared, where I was able to find it in English and Vietnamese. So Yeah. I have a question. How can parents get representatives from state agencies to get involved with our individuals with disabilities early and collaborate with the school team early in the transition process? Làm cách nào để mà phụ huynh có thể có được những cái thành viên đại diện từ những cái cơ quan mà làm việc trong tiểu ban hoặc là những cái ban ngành khác can thiệp trong cái kế hoạch học tập IEP của con từ giai đoạn rất sớm, hoặc là trong cái lúc mà con có sự chuyển đổi, có kế hoạch chuyển đổi. In Massachusetts, they only start when the child turns 21 and would not involve early. So sometimes there is a gap in school training and readiness of youth when they are graduating. Thì ở Massachusetts, những cái nhân vật mà trong cái cơ quan mang tính chất là của tiểu bang á, người ta chỉ can thiệp đến cái kế hoạch học tập của con hoặc là kế hoạch chuyển đổi á, lúc con 14 tuổi. Cho nên trong cái quá trình học có thể có những cái khoảng cách trong cái vấn đề dạy nghề, hoặc là có những cái kỹ năng để mà con chuẩn bị chuyển đổi, hoặc là con chuẩn bị sau tốt nghiệp thì có những cái khoảng cách lớn đó. I don't think that's true just in Massachusetts. Tôi nghĩ là cái sự thật này cũng có nhiều ở tiểu bang khác luôn, chứ không chỉ ở Massachusetts. So the answer depends partly on what agency you're talking about. Cũng tùy thuộc vào cái cơ quan của tiểu bang mà tên gọi là gì mà anh chị muốn đề cập đến. So if you're talking about the state rehabilitation, vocational rehabilitation agency, phải là phụ huynh nói đến cái cơ quan của tiểu bang mà chuyên về giống như phục hồi chức năng và đào tạo dạy nghề, phải không ạ? They are required to provide what's called pre-employment training services to youth in high school well before they turn 18. Thì cái cơ quan mà mang tính chất mà giống như dạy nghề á, phục hồi chức năng của tiểu bang á, thì họ được yêu cầu là phải có những cái chương trình huấn luyện cho các con về mặt là trước khi mà con tìm việc làm, những cái kỹ năng chuẩn bị làm việc làm đó, là phải có những cái kỹ năng này tốt trước khi con bước qua tuổi 18. And actually, we are doing some webinars for parents and for state vocational rehabilitation agencies about pre-employment services. And I'll share the information so you can be able to access those. Chúng tôi có những cái buổi hội nghị nói chuyện với phụ huynh từ những cái cơ quan mang tính chất là của tiểu bang á, những cái cơ quan phục hồi chức năng rồi dạy nghề, và có những cái dịch vụ để mà chuẩn bị cho các em học sinh tìm kiếm nghề, hoặc là chuẩn bị những cái huấn luyện cho các em. Tôi sẽ chia sẻ những cái thông tin này cho phụ huynh. When you're talking about the health department, every state, including Massachusetts, has a maternal and child health agency. Nói về mặt sức khỏe thì có rất là nhiều tiểu bang, trong đó có Massachusetts thì có cái bộ sức khỏe mà liên quan tới sức khỏe sinh sản cho những cá thể trưởng thành. And one of the important outcomes they have to work on for children with disabilities and special healthcare needs is transition to adult life. Thì một trong những cái điều quan trọng nhất của cái cơ quan này, họ cần phải có những cái khóa huấn luyện cho những cá thể khuyết tật có thể biết được sức khỏe, cũng như là có thể chịu trách nhiệm về sức khỏe của mình trước khi mà con bước qua tuổi người lớn. And so they should not be waiting until children turn 21 before they start partnering with parents to help in that transition process.
thì cái bộ ngành làm về sức khỏe thì không có nên đợi tới lúc mà con 21 tuổi thì mới liên lạc hoặc là kết hợp với phụ huynh có những cái buổi huấn luyện này. Họ cần có những cái buổi huấn luyện và thông tin trước khi mà con 21 tuổi. For developmental disability agencies, every state's developmental disability agencies do their work differently, but there should be some support in that transition process, some involvement in that transition process. Còn cái bộ phận mà chuyên dành cho người khuyết tật ở tiểu bang mình là DDS thì mỗi tiểu bang khác nhau. Tuy nhiên họ nên có những cái can thiệp và những cái hoạt động cho những cái cá thể khuyết tật trước khi mà cá thể này qua cái cuộc sống của người lớn. And the same is true for agencies that work with people who are blind or visually impaired or deaf or hard of hearing or deaf and blind. Và điều này tương tự đối với những cái người khuyết tật, ví dụ như là bị khiếm thị hoặc là bị giảm thính lực, khiếm thính thì cũng có những cái cơ quan ban ngành chuyên cho những cái người khuyết tật này cũng sẽ có cái sự huấn luyện trước khi mà cá nhân bước qua tuổi người lớn. And the people who should be helping you involve those agencies is your IEP team. Và cái người mà có thể làm cầu nối giúp đỡ những cái phụ huynh biết được những cái hoạt động từ những cái ban ngành, những cái cơ quan của tiểu bang là những người làm việc trong đội ngũ IEP trong trường học. The IEP team, as part of the transition process, should be inviting representatives from those agencies to your IEP meeting as appropriate. Thì cái người điều phối viên IEP ở trong trường hoặc là cái người bất cứ cái người nào trong đội ngũ trong trường học IEP cần phải mời những cái người đại diện từ những cái cơ quan của tiểu bang đến tham dự những cái buổi họp IEP của con mình. This is also why it's important for parents from various language and cultural backgrounds to share your ideas and the problems that you're facing with state agencies. Cho nên phụ huynh từ những cái ngôn ngữ, văn hóa và cái nền tảng khác nhau cần phải chia sẻ những cái khó khăn hoặc là ý kiến của mình cho những cái nhà làm luật trong tiểu bang họ nghe. And even though it can be scary to speak up and go against cultural values that are important to you, the squeaky wheel gets the grease. I don't understand that idiom. Yes, so it's the people who speak up are the ones who have the greatest chance of getting something to happen. Thank you. Yeah. Cho nên có khi cũng rất là, nói chung mình cũng ngại và cũng sợ lắm khi mà mình nói ra những cái khó khăn cản trở. Tuy nhiên cái người mà nói ra, cái người mà la to lớn lên thì thường là những cái người sẽ có thể làm thay đổi cái điều gì đó hoặc là đạt được những cái điều gì đó mong muốn cho con mình. And that's related to this other question, which is Maryland has a coalition for employment for youth with disabilities and tons of trainings on employment, but it seems that it only works for those who have social capital. Is that the question on the chat, right? Yes, that's the question on the chat. Maryland, it starts with, Massachusetts starts with MA, does have a coalition for employment for youth with disability and tons of training on employment.
Yeah, thì cái câu hỏi là trong cái tiểu bang Massachusetts thì có coalition. Đối tác. Yeah. Ừ. Thì tiểu bang Massachusetts đã có cái đối tác cho những cái người mà có việc làm á, cung cấp cho những cái trẻ em trẻ có khuyết tật với rất là nhiều cái buổi huấn luyện khác nhau. Tuy nhiên những cái người mà cung cấp và về việc làm á, có vẻ như là họ chỉ thực hiện và chỉ áp dụng cho những cái cá thể mà bình thường thôi chứ không có phải có khuyết tật. Không biết là em dịch có đúng không ạ? Sorry chị. No, no, it's okay. Thường cái giải thích á, là ở bang của mình nó có những cái hội đoàn nó hợp tác với nhau, những cái liên đoàn nó hợp tác với nhau để nó đảm bảo rằng là tất cả cái ngân sách người ta có sẽ hỗ trợ cái công việc làm cho các em khuyết tật. Tuy nhiên họ cũng có rất là nhiều cái hội thảo chuyên về cái vấn đề làm sao để chúng ta có thể tạo những cái nguồn việc làm tốt cho các con khuyết tật. Nhưng mà khổ nỗi là khi những cái training này nó chỉ dành cho những cái cá nhân cũng như những cái gia đình mà họ có những cái mạng lưới rộng lớn, những cái kết nối bạn bè rộng lớn, người ta gọi là cái social capital đó, là nó có nhiều bạn lớn thì người ta có thể tạo những cái việc làm từ những cái kết nối đó, từ những cái bạn bè đó. Chứ trong những cái cộng đồng của mình, khi mà mình có những cái trở ngại về cái vấn đề dị nghị về có con khuyết tật á, thì cái khả năng để mình có thể tìm được cái việc làm cho con của mình thì có thể hạn chế hơn. Yeah, thank you. You're welcome. So it is true in this country that people with money, education, who speak English, who are citizens, who are white, have access to a lot more than people who are not those things. Which means that we have to maximize the access that we do have. Dạ, thì cái ý kiến nhận xét của chị Oanh cũng như bà nói là cái sự thật ở Mỹ thì có nhiều người có tiền, có giáo dục, người Mỹ trắng biết nói tiếng Anh thì thực sự họ sẽ có rất là nhiều cái sự tiếp cận của rất là nhiều nguồn tài nguyên thông tin khác nhau. Đó là lý do tại sao mà các phụ huynh mình cần phải cố gắng là tận dụng tối đa những cái điều gì mà mình đang có. And one of the opportunities we do have is to share our story. Và mình nên chia sẻ những cái câu chuyện của mình với những phụ huynh khác nhau. Whether that's at a state board of education meeting, or a state rehabilitation council meeting, or a maternal and child health hearing. Thì cái việc mà chia sẻ những câu chuyện này có thể xảy ra ở rất là nhiều nơi, trong đó có những cái sự tham dự của những cái nhà làm luật ở cái mức độ tiểu bang, hoặc là những cái buổi lắng nghe của những cái nhiều cái nhân vật khác nhau về liên quan tới sức khỏe hay là về giáo dục. Thì trong những cái buổi lắng nghe đó mình nên đến để mà chia sẻ câu chuyện. And right now is a great time to do that, because we have an administration in Washington that is interested in equity and fairness. Thời điểm này là thời điểm thích hợp để chia sẻ những cái câu chuyện, bởi vì cái bộ máy quản lý ở Washington hiện tại đang có cái chính sách là họ mong muốn tạo cái sự công bằng trong sức khỏe cũng như là những lĩnh vực khác. Today, every federal agency released an equity action plan to guide their future activities to make things fairer for people who now face discrimination. Thì ngày nay người ta đã công bố một cái kế hoạch, mỗi một cái cơ quan liên bang đều có một cái kế hoạch là đưa ra là phải có một cái sự công bằng cho tất cả những cái sắc dân hoặc là những cái nhân viên mà không có bị phân biệt. Có thể chị Oanh có rành cái này hơn thì có thể giúp cho em, nhưng mà có vẻ những hiểu sơ như vậy.
I haven't had a chance to read them all yet because they just came out today, but the Department of Health, the Department of Education, the Department of Labor, they all have these new equity plans, and they all include a focus on language access and making services easier to access for immigrants. Tất cả những cái bộ ngành liên quan đến sức khỏe, lao động hay bất cứ bộ giáo dục, tất cả những cái bộ đều có cái kế hoạch về mặt công bằng mới được công bố trong hôm nay thôi. Bản thân luật sư cũng chưa có đọc thiệt kỹ. Tuy nhiên họ ban bố những cái việc công bằng về chính sách, ví dụ như là việc mà tiếp cận mà cần phải có những cái dịch vụ về mặt ngôn ngữ, hoặc là tất cả những cái dịch vụ khác mà tạo công bằng cho nhiều cái sắc dân khác nhau, đặc biệt là sắc dân mình mới, những cái người mới nhập cư. And all of those federal agencies are expecting state agencies to do the same. Đó là mang cái tính chất liên bang. Tuy nhiên cái kế hoạch mà công bằng được công bố trên liên bang, và họ sẽ rất là mong muốn tiểu bang cũng thực hiện giống như vậy. And I'll just give you one example of things that are starting to change for an immigrant community in Queens, New York. Và tôi sẽ nói một cái ví dụ mà cái việc thay đổi trong cái chính sách nhập cư ở thành phố Queens, New York. It's a group, a community parent resource center called CIDA. Có một cái nhóm phụ huynh trong cái nhóm này thì có cái tên là CIDA. And we worked with them to reach out to the New York State Department of Education to get a first meeting. Chúng tôi đã làm việc trực tiếp với cái nhóm phụ huynh này để mà liên lạc với cái Bộ Giáo dục của tiểu bang New York. They used a training that we do called Telling Your Story for a Public Policy Purpose. Thì trong cái buổi họp này chúng tôi dùng cái buổi mà huấn luyện giống như trong cái chương trình của chúng tôi, là để mà nói những cái câu chuyện công khai cho những cái người mà làm luật người ta lắng nghe. And it's a group that serves Korean-speaking immigrant parents. Và có một cái nhóm phụ huynh này là nói tiếng người Hàn Quốc. They trained 10 parents to tell their story for a public policy purpose, and then met with the State Department of Education. Họ huấn luyện cho 10 cái phụ huynh khác nhau chia sẻ những cái câu chuyện của họ trước những cái người làm luật chuyên về giáo dục của tiểu bang New York. And now they're having regular meetings with the State Department of Education to try to address issues like language access and lack of collaboration with Korean-speaking families. Thì hiện tại tiểu bang cái bộ phận giáo dục của tiểu bang New York phải có những cái cuộc họp thường kỳ để có thể giải quyết những cái vấn đề liên quan tới cái nhóm người nói tiếng Hàn Quốc này, những cái vấn đề mà liên quan tới việc tiếp cận ngôn ngữ, hoặc là những cái điều mà không có hợp tác để tạo điều kiện thuận lợi cho cái nhóm phụ huynh nói tiếng Hàn. A small group of parents is having a big change for their community. Một cái nhóm phụ huynh nhỏ nhưng mà họ có thể làm thay đổi rất là lớn cho cả cái cộng đồng người Hàn. And I'm happy to share that they translated it into Korean. I have it in English and Spanish, but I'm happy to share that telling your story for a public policy purpose with you. Và cái nội dung đã dịch ra sang tiếng có tiếng Hàn, thì đương nhiên là có dịch sang tiếng Spanish là tiếng Tây Ban Nha và tiếng Anh. Tôi có thể vui lòng chia sẻ với anh chị cái nội dung này.
So before we, I just wanted to show that one other document, but just wanted to know if anybody has any other questions. Anh chị có cần câu hỏi nào nữa không ạ? Tôi sẽ chia sẻ một cái nguồn tài nguyên khác nữa sau khi anh chị có câu hỏi. Does anybody have any other questions? Anh chị nào có câu hỏi nào mạnh dạn lên hỏi nha. I don't have any question in the chat. I'm asking the parents if they have any. We don't have any question now. Okay. Right. So I'm going to show this document. I'm going to show it in Vietnamese. Let me get to the, just had to open it. Okay. So this was a fact sheet that was developed by Georgia Parent to Parent, which is the parent center in Georgia. Ở đây là một cái tài liệu bằng tiếng Việt có từ cái nhóm phụ huynh đến phụ huynh ở tiểu bang Georgia. And it's all about what we talked about today, person-centered planning. Đây là một cái dạng kế hoạch lấy con người làm trung tâm. Nãy giờ mình có nói đến cái vấn đề này trong suốt cái quá trình mình giới thiệu. It describes what person-centered planning is and why it should be part of the transition IEP. Diễn tả cái kế hoạch mà lấy con người làm trung tâm là gì và tại sao cái kế hoạch này cần phải có được đề cập đến trong cái kế hoạch học tập IEP cũng như là kế hoạch chuyển đổi. It addresses the people that should be part of the team, where meetings will take place, how can the student fully participate, what process will be used, and who will facilitate. It's the bullets right there on the screen, right there, Dwayne. Yeah. Thì những cái này đề cập đến là những cái buổi họp này diễn ra như thế nào, cái quá trình đã được thực hiện như thế nào, ai sẽ là cái người tham dự trong cái vòng tròn lấy cá nhân làm trung tâm này và làm sao để mà con mình có thể tham gia hoàn toàn và có tiếng nói trong cái kế hoạch này. It talks about two of the person-centered planning tools, the maps and the path tools. Nó có hai cái loại mà có thể lập cái kế hoạch lấy con người, đó là trung tâm. Một tên gọi là map, MAPS, và một cái tên kia, mẫu kia nữa là path. And they're very similar, but they each have their own forms that you use for the process. Hai cái cách lập kế hoạch này cũng tương tự nhưng mà nó có cái giống như cái mẫu thành lập cái kế hoạch nó có những cái chi tiết nó hơi khác nhau. And then the fact sheet states some key points that we talked about today. It's a process, not a one-time event. Có những cái điểm mà quan trọng trong cái liên quan tới trong cái buổi nói chuyện mình đã đề cập đến và cái quá trình diễn ra cái việc thành lập cái kế hoạch lấy con người là trung tâm như thế nào. Đây là một cái quá trình dài chứ không có xảy ra chỉ một thời gian ngắn. It focuses on the individual strengths and not their deficits. Kế hoạch này tập trung vào những cái điểm mạnh của cái cá thể đó chứ không có phải là tập trung vào những cái khuyết điểm của con. It's based on the value of community involvement and inclusion. Và nó tập trung vào những cái giá trị mang tính chất cộng đồng cũng như là hòa nhập với cộng đồng. It focuses on the student's goals and desires and not what others think that he or she should do. Tập trung vào những cái ước muốn cũng như là cái sở thích của con thay vì là tập trung vào những cái điều người khác nghĩ con nên làm.
It focuses on all aspects of the student's life and not just school. Tập trung vào rất là nhiều cái lĩnh vực khác trong cuộc sống liên quan đến con chứ không có chỉ là trong trường học. And it's intended to create new opportunities for the future. Và mục tiêu là tạo ra rất là nhiều cơ hội khác nhau trong tương lai. And then there's some tips for families like allow your child to be involved however possible. Những cái mẹo nhỏ, ví dụ như là làm sao để mà cho các con tham gia bất cứ khi nào có cơ hội. Include siblings and family members. Trong đó bao gồm anh chị em cũng như là thành viên khác trong gia đình. And friends and classmates. Bạn bè cũng như là thành viên trong lớp học của con. Adults like teachers and doctors and service providers. Những cái người lớn khác, ví dụ như cô giáo, bác sĩ hoặc là những nhà trị liệu làm việc trực tiếp. And of course, since it's not a one-time event, whatever plan is developed has to be updated at least once a year, but also whenever other changes happen in the child's life. Và một lần nữa, đây không phải là một cái vòng tròn chỉ được thành lập một lần, mà cái vòng tròn này cần phải được cập nhật ít nhất mỗi năm một lần, cũng như có những cái sự thay đổi nào quan trọng thì cũng sẽ được cập nhật. So that is what I was prepared to share today. I want to thank you very much for your great questions. I will share those additional resources probably tomorrow. And just have one more call to see if there are any last minute questions. Dạ, cảm ơn anh chị rất là nhiều đã lắng nghe và đặt những câu hỏi rất là hay. Và những cái phút cuối cùng, không biết anh chị có đặt thêm câu hỏi nào nữa không ạ? Our parents are so quiet today. Xin hỏi anh chị có câu hỏi gì hay không? Ước mơ của anh chị như thế nào? Yes, this is Twa. I have a question. I don't know if you can give me any tips or suggestion. Listening to you, we think about the plan for our son every day when he become an adult, and how is he gonna live on his own. So we're struggling, like we know what, but we don't know how. How can we help him? Like the problem he's having with anger issue, anxiety, obsessive, and he's having conflict with his family, his cousin. So it's hard for me to reach out to the family to ask them to help me, like support and plan out for the future. So do you have any suggestion? How can I you mentioned like taking small step and don't focus on the barrier, but it's hard because that's the barrier that I am encountering right now. So I'm struggling with the how. Like having OCD, that is going to slow him down because he's having like just repetitive thoughts over and over about something, or having anxiety. He worried that when I die, he cannot live on his own. So that constant, anxiety, and I don't know how I can involve him to plan out or to get the family to support him. First of all, I don't want to, there isn't any magic solution. Yeah. But I have 3 thoughts. So the first thought is talking with the people that he's having the problems with, and the family members that don't understand, and helping them understand that there are things that it's very difficult for him to control, and trying to, including this cousin that he's having challenges with, to help them get some empathy for his situation and yours. Not necessarily expecting them to be completely welcoming right away, but asking them for
their patience and their support and their understanding as much as possible, so that it gives you a little time and space to work on some of those big issues. I have found that, and it's hard for, I'm a person that it's hard to ask for help. I mean, I find it hard to ask people for help. And I always saw myself as the helper. But I have been pleasantly surprised often when I have made myself vulnerable and shared the challenge or challenges that I was facing, and asking people to understand and be understanding. So I think that's one thing to do. Secondly, there are professionals who know a lot about how to help people that have OCD, anxiety disorders, etc. Be able to deal with those challenges using a variety of tools and strategies. And so I would always reach out to those professionals to explain, whether it's the teacher or if there's a psychologist that's involved, that's providing, services, or medication, the person who's prescribing medication, a doctor, to get the best, their best knowledge to help you, with your son. And then the third thing is, I think this process is perfect for your situation, because it isn't focused on just what's happening right now or just the problems, but it is focused on that vision, that view, that dream for the future, and on how to move from where you are now to go into the next step. And it's a process. I have done this process as part of an IEP meeting, and I've done this process as part of bringing together family and friends and service providers, not as part of the IEP meeting. And so you can try it out. You can try the process out, not as part of an IEP meeting, just bringing together a few people to help you talk through and think about what the current situation is and what you're hoping for the future, whether that's where your child will live or where they will work or how they will have better relationships with their family. And just try it out, again, starting with small steps. So that combination of helping the people who are important to you and to your son have a better understanding of what you and your son are going through, involving the professionals who have some good information about what can happen to help your son be able to deal with these challenges that he's facing, and then trying out this process simply with a small group of people first, and then building on that in the future. I know there's a parent-to-parent program. I don't know if you're in Massachusetts, but most states do have a parent-to-parent program. And sometimes just talking to another parent who has a child that has experienced the same things your child is experiencing can make a world of difference. I know that. So I'm a parent-to-parent support parent in my state, and sometimes I get paired with parents who have children that have emotional challenges and have run away. Because my son ran away from home when he was a teenager, and it was for a long time. He ran away. He was gone for a long time, even though he's just living around the corner. Wow. And I can't tell you how many parents have said to me, talking to you did not give me an answer, but it made me feel like somebody understood where I was coming from. Somebody talked my language because they knew what I was experiencing. And sometimes that's enough to help give you the strength to go do the next step.
Yes, great. Thank you. Thank you for that great question. And I am sending positive thoughts for you and your son. Yeah, thank you. I will try out the process, and I will try to talk to my family. I think because of the stigma, I haven't had the I haven't told them about it, so it's a struggle. But I guess at some point I will have to inform them, so that way they can better help. Yeah, I mean, and this stigma. I mean, I have staff that are from India and that are South Asian parents that before they came to SPAN and got our assistance and talked to other parents, they had not ever told their families back in India about that their child had a disability. And they've told me that they were mostly, not 100%, but mostly happily surprised that people, even though there's such cultural stigma, that people were much more supportive after they shared that information. They at least understood what the situation was much more than they had before. And the same is true for those Korean American parents that are working with CEDA in New York City. I know that it's scary, but people can't understand and have empathy if they don't know what's going on. They don't have the opportunity to understand and have empathy. So yeah, thank you. Thank you. A great message to leave for parents, Diane. Thank you so much. Definitely, it's meaningful. Thank you. Thanks to all of you, and I'm wishing the best for everyone. And if you do try out the process, let me know how it goes. Okay, I will. Thank you. Thank you. Mm-hmm. Yeah. Goodbye, everyone. All right. Thank you so much, Diane, and have a great evening. And hopefully we can stay in touch and we talk again. Yep. Take I'll send those resources tomorrow. All right. Thank you. Take some rest. I know that your day has been really long, so try to sleep. Bye, everyone. All right. Thank you again.